Xin chào quý vị và các bạn đến với video phân tích và nhận định thị trường tài chính thế giới tuần 11 tháng 9. Và đương nhiên rồi, chúng ta sẽ đến với cả Dow Jones đầu tiên. Tuần vừa rồi thì là một tuần giảm của Dow Jones, giảm 0,75%. Và mức điểm hiện tại đang là 34.576 điểm. Có thể thấy đây là một cái tuần giảm rất đẹp, giảm nhẹ, chạm vào cái ngưỡng 34.300 của chúng ta rồi bật lên. Có thể nói rằng trong tuần sau, thậm chí là trong vài tuần nữa, Dow Jones rất có thể sẽ còn tăng, thậm chí là phá cái đỉnh cũ gần đây nhất, đó chính là cái đỉnh tầm 35.600. Tỷ lệ này rất cao. Khi mà chuyển sang khung ngày thì Dow Jones lại một lần nữa tiến sát tới cái ngưỡng EMA 100, rồi có những cái tín hiệu đảo chiều đi lên. Tất nhiên đây chỉ là những cái tín hiệu yếu thôi, chưa phải là cái tín hiệu nó mạnh mẽ lắm. Thế thôi cũng là đủ để cho chúng ta kỳ vọng rằng Dow Jones trong thời gian tới sẽ tăng. Bây giờ sẽ là vàng. Vàng trong tuần vừa rồi giảm 1,07% so với tuần trước, và giá vàng đang là 1.919 đô. Vậy là vàng đã chạm vào cái đường trendline và giảm theo đúng như những gì mà chúng ta kỳ vọng trong tuần trước. Thế nhưng có điểm vào hay không thì chúng ta phải sang khung ngày. Đây, khi mà kết thúc cái ngày mùng 5 tháng 9 là cái thời điểm mà chúng ta có thể vào một cái lệnh short. Vậy là cái lệnh short của chúng ta đang có lợi nhuận rồi. Và với cái hành động giá như bây giờ thì chúng ta vẫn tiếp tục giữ. Chưa có bất kể một cái tín hiệu nào cho thấy rằng giá sẽ đảo chiều đi lên cả. Bây giờ sẽ là dầu WTI. Dầu WTI trong tuần vừa rồi đã tăng khá mạnh, tăng 9,32%. Và giá dầu đang là 87 đô một thùng, xấp xỉ 87 đô. Đây chính là cái cú tăng phá vỡ hoàn toàn cái ngưỡng cản 8283 rất mạnh của chúng ta. Như vậy là dầu WTI lại có điểm mua nhá. Nhưng đây là điểm mua của khung đến tuần, là dành cho những ai mà có thể nắm giữ trong trung hạn. Khi mà chuyển sang khung ngày thì chúng ta thấy rằng dầu WTI có điểm mua ngay khi kết thúc ngày mùng 1 tháng 9. Tức là sang đến ngày mùng 3 là chúng ta có thể mua được rồi. Theo giờ Việt Nam thì nó rơi vào ngày mùng 4 nhá. Và đương nhiên rồi, nếu như anh chị nào mà đã có những cái lệnh long ở đây thì chúng ta tiếp tục giữ. Bây giờ sẽ là Bitcoin. Bitcoin thì vẫn đi ngang trong ngắn hạn thôi, chưa có gì thay đổi đặc biệt lắm. Nó chỉ giảm có 0,44% thôi. Giá Bitcoin thì vẫn loanh quanh cái ngưỡng tầm 26.000. Khi mà chuyển sang khung ngày thì cũng vậy, cũng chưa có gì đặc biệt cả. Vậy là chúng ta vẫn tiếp tục quan sát. Vẫn chưa biết là Bitcoin trong thời gian tới sẽ tăng hay giảm. Rồi DXY. DXY đã tăng 0,76% và đã chạm vào cái ngưỡng 105 như kỳ vọng của chúng ta trong tuần trước và tuần trước nữa. Rồi, đúng với cả kỳ vọng rồi thì từ đây có bật xuống hay không thì chúng ta thử sang khung ngày nhé. Khung ngày thì cũng chưa có gì đặc biệt lắm, ngoại trừ một cái cây doji, một cây chuồn chuồn vào cái ngày mùng 8 tháng 9. Về lý thuyết mà nói ấy, thì nó là một cái cây có lực mua mạnh hơn. Nhưng trên thực tế, cái kinh nghiệm mà tôi giao dịch thì thấy rằng đây là một cái cây khá là trung tính. Tức là cái xu hướng tăng trước đó ấy, đã bị yếu đi rồi, và có thể sẽ tiến tới một cái vùng đi ngang trong ngắn hạn. Và sau cái vùng đi ngang này thì chúng ta mới có thể biết được là DXY sẽ hình thành xu hướng nào. Euro USD giảm 0,71% so với tuần trước. Tỷ giá đang là xấp xỉ 1,07 và đã chính thức ở một xu hướng giảm khi mà đã phá vỡ cái đường trendline đi lên. Và cái vùng tỷ giá hiện tại ấy, chính là cái vùng 1.069, cũng là một cái vùng cản. Đây chính là cái đáy cũ. Cái đáy này thì đương nhiên nó cũng không phải là mạnh lắm. Thế nhưng chúng ta cũng phải xem là có tín hiệu đảo chiều đi lên nào hay không. Khi mà chuyển sang khung ngày thì cũng giống như là DXY, chúng ta có một cái cây doji ở đây. Và cái cây này nó cũng thể hiện mức độ trung tính thôi. Tức là cái xu hướng giảm đã bị yếu đi. Và thông thường cái tỷ lệ cao sẽ là đi ngang trong ngắn hạn. Và sau khi kết thúc đợt đi ngang, chúng ta mới xác định được cái xu hướng tiếp theo. Ok, vậy là cặp EU chúng ta sẽ chỉ theo dõi và quan sát thôi. Cặp GU đã giảm 1% so với tuần trước. Tỷ giá đang là 1,24. Như vậy là cái lệnh short của GU đã mang lại cái lợi nhuận khá tốt. Chúng ta chuyển sang khung ngày để xem có gì đặc biệt hay không. Sang khung ngày thì cũng chưa có gì đặc biệt cả. Chính xác là cái lệnh GU của chúng ta là vẫn có thể tiếp tục giữ. Bạn nào mà cẩn thận thì chúng ta sẽ chốt trước một phần. Cái mã cuối cùng mà chúng ta quan tâm đó chính là UZ. UZ có cái tỷ giá hiện tại đang là 147,7, tăng 1,05% so với tuần trước.
Như vậy là cái lệnh long của chúng ta đã mang lại cái lợi nhuận khá là tốt. Khi mà chuyển sang khung ngày thì chúng ta lại thấy có những cái tín hiệu rất tốt cho thấy rằng cái lực tăng vẫn còn rất mạnh, khả năng tăng tiếp của Uzi vẫn còn rất cao. Ok, vậy là cái lệnh long vẫn tiếp tục giữ. Có thể nói rằng là mọi thứ nó đã đi theo những gì mà chúng ta đã vạch sẵn ở trong vài tuần trước. Thế nên là video này nó không có nhiều điều để nói. Thế nên là tôi sẽ kết thúc video ở đây. Các bạn cũng đừng quên like, share và đăng ký nhá. Chúc cả nhà mình sang tuần sau giao dịch thật là tốt. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye.